Hãy bắt đầu nội dung hôm nay bằng một thử nghiệm nho nhỏ. Mình có 2 viên đá thần kỳ ở đây, một viên đá đen và một viên đá trắng. Nếu bạn muốn tham gia thử nghiệm này, hãy dành khoảng 15 giây để nghĩ đến một câu hỏi mà bạn đang thật sự rất cần câu trả lời. Hãy thử đặt câu hỏi dưới dạng có, không. Chẳng hạn như liệu tôi có nên chuyển chỗ ở hay không? Liệu tôi có nên nhận công việc này hay không? Hay liệu đây có phải mối quan hệ phù hợp với tôi ở thời điểm này hay không? Rồi, bây giờ các bạn hãy chọn tay trái hoặc tay phải của mình. Viên đá đen mang ý nghĩa là không và viên đá trắng có nghĩa là có. Và câu trả lời sẽ được giải đáp ở phía cuối của video này. Đầu tiên mình sẽ vẽ một đường tròn ở đây. Bạn sẽ thấy trong video này sẽ có khá nhiều đường tròn. Phần bên trong của đường tròn mình sẽ đánh dấu là in và phần bên ngoài là out. Ở đây chúng ta có thể thấy sẽ không có phần ở bên ngoài, phần out này, nếu không có phần in ở bên trong và đường tròn ngăn cách. Và ngược lại cũng như vậy, sẽ không thể có phần in nếu không có phần out. Vậy nên in và out luôn song hành cùng nhau và mang tính tương đối, phụ thuộc vào việc đường tròn tượng trưng cho điều gì. Nếu mình coi đường tròn là giới hạn ngôi nhà thì in có thể là ở nhà xem phim vào cuối tuần, nấu một bữa tại gia, trong khi out có thể là đi dã ngoại, đi ăn ở ngoài hàng với bạn bè. Nếu mình xem đường tròn này như là bản thân mình thì in có thể là những thứ thuộc về mình, nằm trong tầm kiểm soát của mình như giấc mơ, kỹ năng, kiến thức, đam mê. Còn out có thể là môi trường sống của mình và rộng hơn nữa là thế giới xung quanh. Dù là in hay out thì mình tin rằng cả hai đều quan trọng như nhau và đâu đó cần đạt đến một điểm cân bằng nhất định. Cân bằng ở đây không có nghĩa là 50 in, 50 out ở mọi lúc, mọi nơi, bởi vì nó chỉ mang tính tương đối. Cân bằng ở đây bạn có thể tưởng tượng giống như một quả lắc. Khi nó đạt đến điểm cận biên ở phía bên kia, sẽ có một lực ở phía bên này kéo ngược trở lại, và cứ như thế cho đến khi đạt vùng cân bằng. Vậy nên khi phần out phát triển quá mạnh hay bạn tập trung quá nhiều công sức vào phần out thì phần in sẽ có cách để đánh tiếng cho bạn rằng này, bạn nên tập trung đến tôi nhiều hơn một chút. Ở nội dung của video này, mình sẽ tập trung vào đường tròn là bản thân chúng ta, và in với out sẽ là looking in và looking out, nhìn vào bên trong và nhìn ra bên ngoài. Giờ mình sẽ vẽ một đường tròn khác, nhưng đây sẽ là một hình tròn kín, là tổng 100% của looking in và looking out. Bây giờ hãy tưởng tượng xem góc nhìn của bạn ở thời điểm hiện tại đang mang tỷ lệ như thế nào. Liệu hình tròn của bạn sẽ là 40 in, 60 out, hay là 20 in và 80 out? Hãy thành thật thử xem nhé. Thời gian gần đây mình để ý thấy rằng môi trường sống mà mình lớn lên, thế giới xung quanh mình được thiết kế để rèn luyện mình những kỹ năng, kiến thức để nhìn ra ngoài nhiều hơn là nhìn vào bên trong, đồng thời coi trọng out nhiều hơn là in. Nếu bạn để ý thì thông tin về người nổi tiếng ở trên mạng xã hội, tin tức về một sự kiện hay một vùng đất nào đó là phương tiện và định hướng để bạn nhìn ra bên ngoài, và đôi khi là hỗ trợ bạn giải quyết những vấn đề của chính bạn từ bên ngoài như các hình thức xem bói. Mình không bàn luận về đúng hay sai ở đây, vì mình cho rằng không có đúng sai thuần túy. Điểm một chút nằm ở việc bạn ý thức được nó đến đâu và bạn lệ thuộc vào nó như thế nào. Và mình nghĩ rằng không phải chúng ta không muốn nhìn vào bên trong, mà đây còn là một khái niệm khá xa lạ với hầu hết tất cả chúng ta. Đơn giản là chúng ta chưa được tiếp cận nhiều với góc nhìn, với kiến thức, với kỹ năng để nhìn vào bên trong nhiều như cách chúng ta nhìn ra bên ngoài. Chưa kể đến việc ở đâu đó vẫn còn sự kỳ thị về góc nhìn này. Khi chúng ta càng trân trọng và đánh giá cao phần out thì phần in như một lẽ tự nhiên bị lãng quên, trở thành một thứ gì đó tầm thường và không được ưa chuộng. Nhưng mình cảm nhận được rõ ràng có một sự dịch chuyển về phía ngược lại trong thời gian gần đây. Khi phần out chiếm thế thượng phong, chiếm tỷ trọng lớn trong hình tròn thì nhu cầu về phần in sẽ trỗi dậy để tìm thế cân bằng. Như bạn có thể nhận thấy sự nổi lên gần đây của các khóa thiền, của những cuốn sách giúp bạn tìm hiểu bản thân, trà đạo, hay những hoạt động giúp bạn sống chậm lại và nhìn vào bên trong. Mình tin là bạn sẽ tìm ra được nhiều mảnh ghép thú vị để trả lời cho câu hỏi của chính bạn bằng cách tin tưởng vào trực giác của mình, dù câu hỏi đó là về việc kết hôn hay về sự nghiệp của bạn. Chúng ta có thể từ từ học cách làm quen với in như cách chúng ta đã làm với out. Và khi ấy, bạn sẽ học được cách tin tưởng vào câu trả lời mà thực ra bạn đã có sẵn rồi. Đồng thời bạn có thể nhận thấy sự liên kết chặt chẽ hơn giữa out với in, như trong in có out và trong out có in. Chúng ta có thể học cách nhìn vào bên trong bằng cách nhìn ra bên ngoài và ngược lại. Trên con đường tìm cách nhìn vào bên trong thì mình nhận thấy có 2 trường phái tiếp cận chính. Một bên mang tính hàn lâm, dựa trên lý thuyết và nghiên cứu thực tiễn, và bên còn lại mang tính tâm linh. Cách thứ nhất đối với mình thì mênh mông như biển cả, mà nếu mình không đủ thời gian và công sức để nghiên cứu, để đào sâu thì lại quá chung chung và rất khó để áp dụng.
Cách thứ hai thì lại cần sự tin tưởng tuyệt đối và đôi lúc khá mơ hồ để có thể nắm bắt. Cả hai phương án này đều không phù hợp với mình ở thời điểm hiện tại. Vì tuy cá nhân mình cảm thấy mình đã khá cởi mở với những ý tưởng có phần mơ hồ, nhưng mình vẫn cần đâu đó một sự đảm bảo chắc chắn về mặt khoa học, về nghiên cứu. Mình thực sự cần một phương pháp nào đó ở giữa có thể trung hòa được cả hai yếu tố này. Một phương pháp mà mình thực sự hiểu cách nó vận hành và mình có thể sử dụng nó với tối thiểu sự lệ thuộc vào các yếu tố bên ngoài. Và mình khá bất ngờ khi phát hiện ra rằng chính những kỹ năng và kiến thức mà mình cóp nhặt được trong quá trình làm việc lại giúp mình tìm ra được phương pháp có thể lấp đầy khoảng trống đó. Mình đã bị cuốn hút bởi tư duy thiết kế và tư duy hình ảnh từ trước khi bước chân vào ngành thương hiệu và marketing. Mình đặc biệt thích ý tưởng đằng sau cách tư duy này. Nếu mục đích của bạn là thiết kế một sản phẩm, dịch vụ hay hệ thống nhằm giúp cho cuộc sống của người dùng trở nên tốt hơn, thì thực ra chiếc chìa khóa dẫn đến thiết kế đó lại nằm ở trong tay họ. Và nhiệm vụ của mình là tìm ra những mảnh ghép có thể dẫn đến chiếc chìa khóa đó. Cách tiếp cận này và những công cụ liên quan thường được áp dụng trong bối cảnh kinh doanh, nhưng mình cho rằng nếu đã là một tư duy mang tính cốt lõi thì có thể ứng dụng trong nhiều hoàn cảnh, nhiều bối cảnh khác nhau. Mình đã và đang thử tìm cách ứng dụng cách tư duy này để tìm hiểu bản thân, coi bản thân mình là một dự án thiết kế mà ở đó mình đóng vai trò cả là khách hàng lẫn người thiết kế. Sau nhiều lần thử nghiệm thì mình nhận ra đây chính xác là phương pháp dành cho mình và là cái mà mình vẫn đang tìm kiếm. Vì video này mang tính giới thiệu nên mình sẽ chưa đưa vào chi tiết mà chỉ khái quát về cách tiếp cận. Mình sẽ học cách nhìn vào bên trong, tìm hiểu bản thân bằng phương pháp tư duy thiết kế hay còn gọi là design thinking với phương châm. Thực ra đáp án đã có sẵn nhưng bị phân mảnh và giấu kín ở đằng sau những mảnh ghép thông tin. Nhiệm vụ của chúng ta là phủi đi lớp bụi trên bề mặt, tìm ra những mảnh ghép đó, ráp chúng lại và tìm hiểu ý nghĩa đằng sau chúng. Khi ứng dụng design thinking vào tìm hiểu bản thân, sẽ có những thử thách khá là thú vị khi bạn đóng vai trò cả là người thiết kế lẫn người dùng của dự án. Chẳng hạn như sẽ có những mảnh ghép mà bạn cảm thấy thực sự không thoải mái khi đối mặt, nhưng đó lại là điểm mấu chốt dẫn đến chiếc chìa khóa cuối cùng. Nhưng cái hay là khác với những dự án mang tính kinh doanh, đây là dự án của riêng bạn, dành cho bạn, nên hoàn toàn không có một deadline nào cả. Bạn có thể đi với tốc độ của riêng bạn ở một dự án mà mỗi ngày bạn lại tìm ra thêm được những mảnh ghép mới. Vậy thì để chốt lại, trong dự án này mình muốn mời các bạn tham gia cùng mình trong hành trình tìm hiểu bản thân bằng cách ứng dụng design thinking. Mình đã sẵn sàng để cởi mở với bản thân nhất có thể, thành thật nhất có thể, sẵn sàng để thử và sẵn sàng để sai. Và mình hy vọng các bạn cũng vậy. Rồi có khi chúng ta gặp bế tắc trong lúc tìm cách ráp những mảnh ghép lại. Đó là lúc chúng ta thật sự cần sự hỗ trợ, cần những góc nhìn mới từ những người bạn đồng hành. Mình thật sự hy vọng đây sẽ là một hành trình thú vị và sẽ gây bất ngờ cho chính bản thân mình. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Quay trở lại với câu hỏi mà mình đã đặt ra ở đầu video, đây sẽ là lúc chúng ta cùng tìm ra câu trả lời. Trước đó, mình muốn mời các bạn dành một khoảnh khắc để cảm nhận. Nếu bàn tay này của mình đang giữ viên đá màu đen, các bạn sẽ cảm thấy như thế nào? Bạn hy vọng đây là viên đá màu gì? Hãy thử lắng nghe một chút. Có khi bạn đã có câu trả lời rồi, hoặc có khi bạn không cần một câu trả lời nữa, bởi câu hỏi bạn đặt ra ban đầu không phải là một vấn đề mà bạn cần tìm cách giải quyết. Hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.